Rồi các bạn, đây là cái phà ngay cái phà cô bé là Civic Long An chế rồi nha. Cận cảnh là tí xíu ha. Đây. Thì cái phà phía sau là bằng nhựa các bạn. Đây phía sau bằng nhựa tại vì chưa có dàn đá lên nha. Đây review phà đỡ đây. Là đứng lên cũng được luôn, leo lên được luôn nha. Đây. Các bạn thấy cái này là chế nha, của nông dân chế các bạn. Để mình đứng thử ngay cái mũi coi. Nói chung là tại cô be đem lên rồi, nay chủ của cái cô be này chưa có thời gian đi công chuyện rồi, nó không có quay được mình review cái phà cho bạn coi thôi. Mình cặp vô bến vô nha. Đây, cái này là chưa gắn máy được nha, còn cái thời gian đi gắn cái máy vô nữa. Đây, cái này có thể cái mái che có thể bật lên bật xuống được nha, thì tạm thời vậy nha. Cái này phải gia cố thêm các bạn, chưa đủ nặng nè, này gắn máy rồi vô cho nó đẹp ha. Thì hoàn thành rồi, bỏ dưới sông luôn chứ kéo lên đâu có nổi đâu, nặng quá à. Các bạn thấy không, đẹp ha. Cái này có thể kéo lên nha, đây kéo lên nè, nhưng mà chưa có gài lên nha. Thì nói chung là đang demo, bắn ốc vít đồ ngon lành là mới được. Cái này đang demo nha, chưa có hoàn thành. Đó, đẹp ha. Còn cái này là tạm thời là bằng nhựa các bạn, bằng nhựa nha, có mở ra mở vô được nè, có người ở trong đây luôn nha. Đó. Nói chung là đó các bạn thấy không, dưới đó đó có nồi vẽ rồi cho nó hút nước rồi ha. Các bạn thấy không, đó mình leo xuống nha chứ cỡ chục ký là cỡ 20-30 ký là tải nổi đó, mình có thể là đứng lên ngồi nổi các bạn. Thì cái đây thì có hai bên hốc nha, hai bên hốc thì có hàng, có cái lỗ các bạn, cái lỗ để thông nước ra ngoài nha các bạn. Đó, thông nước ra ngoài đó, cho đó. Này lúc trước là bằng sắt nhưng mà nó chịu nặng, có nghĩa là nó làm cái nặng, cái phà nặng quá thì giờ sẽ làm lại bằng ống PVC này để làm lại, chưa tới, nó bị nứt cho đó. Mưa các bạn, mưa thì vô tay nước chảy ra được nha. Thì do cô be thì lấy lên rồi, không có ở đây, mình chỉ quay sơ vô thôi với phà thôi. Phà này 1/12 nha 1/120 nha. Các bạn thấy không, nhìn cũng men ha. Thì do chủ Civic đó là không có ở nhà nên mình quay tạm thời cái phà cho bạn coi vậy thôi ha. Tạm thời đi đây. Thì để bữa nào các ngày mai mốt đi thì cái phà này hoàn thành rồi, cái phà này thì hoàn thành rồi đó, để 2 bữa nữa thì rảnh có thời gian sẽ ra quay cái phà này. Phải gắn cái máy các bạn, máy motor 7/5 gắn cho chạy vòng đây thì rất là đã ha. Thì mút nè, cô be mút nè, mút lên cái nền nè. Đây các bạn thấy cái phà chế độ chế rất là công phu hơn, đã ha. Nói chung là làm giống có mô hình này là mô hình tốn tiền các bạn, này là đúng là hiệu quả, có tôi tiền đúng cách các bạn.
thì mình nay tính ra công viên đây rồi, sẵn có phà mình quay coi cái phà luôn các bạn. Phà thì hoàn thành xong xuôi rồi, có phía sau thì hơi trông trên tí, rồi để hôm xa khác thì quay lại nha. Cô mẹ không có dám để đây là mất á. Rồi thôi tạm biệt các bạn nha. Các bạn xem video vui vẻ nha. Ở trên TikTok thì các bạn có thể qua trên YouTube, kéo qua YouTube thêm nha, YouTube thêm nha. Thì mưa là không cho nó chìm được nha, mưa là nó nổi lên phiêu phiêu gì đó, đó cái phà đó. Dơ quá, này xịt nước tưới này là chảy phía sau ra. Rồi ok.